Xin chào các nhà thám hiểm không gian nhí. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một trong những bí ẩn lớn nhất của vũ trụ. Các bạn đã bao giờ nhìn lên bầu trời đêm và tò mò về những ngôi sao lấp lánh kia chưa? Chúng ta sẽ tìm hiểu xem chúng là gì và tại sao chúng lại sáng như vậy. Vũ trụ thì rộng lớn và chứa đầy những thứ tuyệt vời như các hành tinh, ngôi sao và thiên hà. Mỗi ngôi sao mà bạn thấy trên bầu trời đêm thực ra là một mặt trời ở rất xa, và có thể có những hành tinh quay quanh nó giống như trái đất quay quanh mặt trời. Nó lớn đến mức khó mà tưởng tượng nổi. Chỉ riêng dải ngân hà của chúng ta đã chứa hàng trăm tỷ ngôi sao, và đó chỉ là một trong hàng tỷ thiên hà trong vũ trụ. Một trong những điều thú vị nhất về không gian là chúng ta luôn học được những điều mới. Mỗi lần chúng ta gửi một tàu vũ trụ hoặc một vệ tinh lên không gian, chúng ta lại khám phá ra những điều chưa từng biết đến. Nó giống như giải một câu đố khổng lồ. Mỗi khám phá là một mảnh ghép. Chúng ta đã tìm thấy nước trên sao Hỏa, các hành tinh ngoài hệ mặt trời, và thậm chí là những dấu hiệu của sự sống ngoài trái đất. Các bạn đã sẵn sàng cho một chuyến phiêu lưu chưa? Đi nào! Hãy tưởng tượng chúng ta đang bay qua các ngôi sao, khám phá các hành tinh mới và tìm hiểu những bí ẩn của vũ trụ. Ai biết được, có thể một ngày nào đó, chính các bạn sẽ là những nhà thám hiểm không gian thực thụ, tìm ra những bí ẩn mà chúng ta chưa từng biết đến. Hãy bắt đầu bằng cách tìm hiểu về các hành tinh trong hệ mặt trời của chúng ta. Chúng ta có sao Thủy, sao Kim, trái đất, sao Hỏa, sao Mộc, sao Thổ, sao Thiên Vương và sao Hải Vương. Mỗi hành tinh đều có những đặc điểm riêng biệt và thú vị. Sao Thủy là hành tinh gần mặt trời nhất và rất nóng. Sao Kim có bầu khí quyển dày đặc và nóng bỏng. Trái đất là hành tinh duy nhất mà chúng ta biết có sự sống. Sao Hỏa với bề mặt đỏ rực có thể đã từng có nước. Sao Mộc là hành tinh lớn nhất với những cơn bão khổng lồ. Sao Thổ nổi tiếng với những vành đai đẹp mắt. Sao Thiên Vương và sao Hải Vương là những hành tinh băng giá ở rìa hệ mặt trời. Các bạn có thể sử dụng kính thiên văn để quan sát các hành tinh và ngôi sao. Hãy thử tìm hiểu thêm về chúng và chia sẻ những gì bạn khám phá được với bạn bè và gia đình. Vũ trụ luôn chờ đợi chúng ta khám phá, và mỗi lần chúng ta nhìn lên bầu trời đêm, chúng ta lại thấy một phần nhỏ của bí ẩn lớn lao đó. Hãy vẽ ra những cuộc phiêu lưu không gian của riêng bạn. Bạn sẽ đi đến đâu? Bạn sẽ gặp những sinh vật nào? Hãy để trí tưởng tượng của bạn bay xa và khám phá những điều kỳ diệu của vũ trụ. Và đừng quên, mỗi khám phá nhỏ đều là một bước tiến lớn trong hành trình tìm hiểu vũ trụ. Hãy luôn tò mò, luôn khám phá và luôn mơ ước. Vũ trụ là một nơi rộng lớn và kỳ diệu, và chúng ta chỉ mới bắt đầu hiểu được một phần nhỏ của nó. Hẹn gặp lại các nhà thám hiểm không gian nhí trong những cuộc phiêu lưu tiếp theo. Tạm biệt! Không gian rộng lớn vô cùng. Vậy làm sao chúng ta đo được những khoảng cách như vậy? Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần một công cụ đo lường đặc biệt. Chúng ta dùng một thứ gọi là năm ánh sáng. Đây là một đơn vị đo lường rất đặc biệt và hữu ích trong thiên văn học. Một năm ánh sáng là khoảng cách ánh sáng đi được trong một năm. Điều này có nghĩa là ánh sáng với tốc độ cực kỳ nhanh có thể đi được một khoảng cách rất lớn trong thời gian này. Ánh sáng cực kỳ nhanh, nó di chuyển với tốc độ 300.000 km mỗi giây. Để dễ hình dung, hãy tưởng tượng tốc độ này, tức là đi vòng quanh trái đất 7 lần chỉ trong một giây. Điều này thật sự là một tốc độ không thể tưởng tượng nổi. Bây giờ hãy tưởng tượng nó đi được bao xa trong cả một năm. Ánh sáng sẽ đi qua hàng tỷ km, vượt qua nhiều hành tinh và ngôi sao. Đó chính là một năm ánh sáng. Đơn vị này giúp chúng ta hiểu rõ hơn về khoảng cách giữa các thiên thể trong vũ trụ rộng lớn. Khi chúng ta nói về khoảng cách giữa các ngôi sao hoặc các thiên hà, chúng ta thường sử dụng năm ánh sáng. Ví dụ, ngôi sao gần nhất với chúng ta, Proxima Centauri, cách chúng ta khoảng 4,24 năm ánh sáng. Điều này có nghĩa là ánh sáng từ Proxima Centauri mất hơn 4 năm để đến được trái đất. Thật là một khoảng cách khổng lồ. Trong dải ngân hà của chúng ta, có hàng tỷ ngôi sao, và nhiều ngôi sao trong số đó cách chúng ta hàng trăm, thậm chí hàng ngàn năm ánh sáng. Vũ trụ không ngừng mở rộng, và khoảng cách giữa các thiên hà ngày càng lớn hơn. Điều này làm cho việc sử dụng năm ánh sáng trở nên cực kỳ quan trọng trong việc đo lường và hiểu biết về vũ trụ. Các nhà thiên văn học sử dụng kính viễn vọng và các công cụ khác để quan sát và đo lường các khoảng cách này. Nhờ vào năm ánh sáng, chúng ta có thể hiểu rõ hơn về vị trí và chuyển động của các thiên thể trong vũ trụ. Trong tương lai, khi công nghệ phát triển, chúng ta có thể khám phá những khoảng cách này một cách trực tiếp hơn. Nhưng hiện tại, năm ánh sáng vẫn là công cụ quan trọng nhất để đo lường và khám phá vũ trụ. Các nhà thiên văn học sử dụng năm ánh sáng để đo khoảng cách từ các ngôi sao và thiên hà đến chúng ta.
Một số ngôi sao ở rất xa, nên ánh sáng mà chúng ta nhìn thấy từ chúng đã rời khỏi đó từ hàng nghìn hoặc thậm chí hàng triệu năm trước. Điều đó có nghĩa là khi chúng ta nhìn vào những ngôi sao đó, chúng ta đang nhìn thấy chúng trong quá khứ. Giống như đang du hành ngược thời gian vậy. Phần 4. Vụ nổ lớn nhất từng tồn tại. Các nhà khoa học tin rằng vũ trụ của chúng ta bắt đầu bằng một vụ nổ khổng lồ gọi là vụ nổ lớn. Hãy tưởng tượng một chấm nhỏ xíu đột nhiên nở ra và ngày càng lớn hơn. Đó giống như vụ nổ lớn vậy. Nó đã xảy ra khoảng 13,8 tỷ năm trước. Kể từ đó, vũ trụ đã và đang giãn nở và nguội dần. Phần 5. Những sự thật thú vị về vũ trụ. Vũ trụ là một nơi rộng lớn và đầy bí ẩn, chứa đựng vô số điều kỳ diệu mà chúng ta vẫn chưa khám phá hết. Các bạn có muốn nghe một số điều thú vị về không gian không? Không gian không chỉ là nơi chứa đựng các hành tinh và ngôi sao, mà còn là nơi của những hiện tượng kỳ lạ và tuyệt vời. Mặt trời của chúng ta chỉ là một trong số hàng tỷ ngôi sao trong dải ngân hà. Dải ngân hà là một thiên hà xoắn ốc, chứa đựng hàng tỷ ngôi sao, hành tinh và các hệ hành tinh khác nhau. Sao Mộc lớn đến mức bạn có thể nhét 1.300 trái đất vào bên trong nó. Sao Mộc là hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời của chúng ta và có một hệ thống các mặt trăng rất phong phú. Một ngày trên sao Kim dài hơn một năm trên sao Kim. Kỳ lạ phải không? Điều này xảy ra vì sao Kim quay rất chậm quanh trục của nó nhưng lại quay quanh mặt trời nhanh hơn. Không gian đầy rẫy những điều bất ngờ như vậy. Mỗi ngày, các nhà khoa học lại phát hiện ra những điều mới mẻ và thú vị về vũ trụ. Còn rất nhiều điều để khám phá. Chúng ta chỉ mới bắt đầu hiểu về vũ trụ và những bí ẩn của nó. Hãy cùng nhau tiếp tục hành trình khám phá này. Phần 6. Tiếp tục khám phá. Tìm hiểu về không gian giống như một cuộc phiêu lưu không bao giờ kết thúc. Mỗi khi chúng ta trả lời được một câu hỏi, sẽ có nhiều câu hỏi hơn xuất hiện. Vì vậy, hãy tiếp tục nhìn lên những vì sao, đặt câu hỏi và đừng bao giờ ngừng khám phá vũ trụ. Tạm biệt các bạn và hãy tiếp tục khám phá nhé.